Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh. Quá trình giao dịch Forex thì đã có bao giờ các bạn gặp tình huống như thế này chưa? Giá đang trong một cái chuỗi giảm liên tục, bất ngờ xuất hiện một cây nến to, nuốt trọn cây nến trước đó, rồi thị trường quay đầu tăng vọt. Đó chính là nến engulfing, hay còn gọi là mô hình nến nhấn chìm, một tín hiệu đảo chiều cực mạnh mà nhiều trader chuyên nghiệp dùng để bắt đỉnh, bắt đáy. Nhưng không phải cứ engulfing nào cũng là cái nơi để chúng ta có thể vào lệnh đâu. Vì nếu không hiểu đúng bản chất và vùng xuất hiện của nó, bạn sẽ rất dễ bị nuốt ngược bởi thị trường. Và để tìm hiểu về nó, trong video này chúng ta sẽ cùng đi chi tiết về engulfing là gì, tâm lý phía sau mô hình và đặc biệt cách giao dịch engulfing hiệu quả tại vùng cản mạnh. Cùng bắt đầu nhé. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Đầu tiên cùng tìm hiểu engulfing là gì và phân biệt hai loại engulfing. Engulfing trong tiếng Anh có nghĩa là nuốt chửng. Mô hình nến engulfing là một mô hình gồm hai cây nến. Trong đó, cây nến thứ hai bao phủ hoàn toàn cây nến thứ nhất. Dựa vào hướng của cây nến thứ hai thì chúng ta có thể phân nó ra làm hai loại, đó là bullish engulfing và bearish engulfing. Về nến bullish engulfing hay là nhấn chìm tăng thì nó xuất hiện ở cuối xu hướng giảm. Nến đầu tiên của mô hình là nến giảm, nến thứ hai là nến tăng mạnh, thân dài nuốt trọn cây nến trước, nó báo hiệu khả năng đảo chiều tăng. Bearish engulfing hay là nhấn chìm giảm thì nó xuất hiện ở cuối xu hướng tăng. Nến đầu của mô hình là nến tăng, nến thứ hai là nến giảm mạnh, thân dài nuốt trọn nến trước đó, báo hiệu khả năng đảo chiều giảm. Nói tóm lại thì bullish engulfing là nuốt nến đỏ, chỉ thị cho việc chuẩn bị tăng. Bearish engulfing là nuốt nến xanh, chỉ thị cho việc chuẩn bị giảm. Để hiểu tại sao mô hình nến engulfing lại mạnh thì chúng ta cần nhìn sâu vào tâm lý của thị trường. Lấy ví dụ về mô hình bullish engulfing nhé. Ở trước đó thì thị trường giảm liên tục, phe bán chiếm ưu thế và chúng ta có thể thấy một cái xu hướng giảm rất là rõ ràng như thế này. Đến cái vị trí này thì chúng ta có một cái mô hình nến bullish engulfing. Cái nến đỏ đầu tiên của mô hình này nó thể hiện áp lực bán vẫn còn. Nhưng ngay sau đó thì có một cây nến xanh bao trùm cây nến đỏ phía trước, thể hiện là phe mua đã nuốt chửng hoàn toàn phiên bán. Đó chính là sự chuyển giao quyền kiểm soát từ phe bán sang phe mua, tín hiệu đảo chiều cực kỳ mạnh. Đây, và ngay sau đó thì các bạn có thể thấy một cây nến khác nó đẩy giá lên rất là mạnh như thế này. Ngược lại với nến bearish engulfing khi phe mua đang chiếm ưu thế thì một cây nến đỏ lớn xuất hiện, nuốt trọn cây nến tăng trước đó. Lúc này báo hiệu là phe bán đã quay trở lại. Chính vì những cái biểu hiện của thị trường như trên, cho nên là engulfing được xem là một tín hiệu xác nhận đảo chiều hành động giá mạnh mẽ nhất. Nhưng các bạn rất là lưu ý nhé, không phải cứ khi nào xuất hiện engulfing cũng là thị trường đảo chiều đâu ạ. Có nhiều engulfing giả xuất hiện trong vùng nhiễu khiến trader bị mắc bẫy. Vậy câu hỏi đặt ra đó là một cái mô hình nến engulfing như thế nào là một cái mô hình nến đáng tin cậy? Thế thì ở đây tôi nêu ra 4 cái yếu tố của cái mô hình này để các bạn có thể tham khảo tìm kiếm cho mình một mô hình đáng tin cậy. Thứ nhất đó là nó xuất hiện sau một xu hướng rõ ràng. Trường hợp bullish engulfing thì nó sẽ xuất hiện sau một cái xu hướng giảm. Thế còn bearish engulfing nó sẽ xuất hiện sau một xu hướng tăng. Yếu tố thứ hai đó là cây nến thứ hai phải có thân lớn, đóng cửa mạnh. Khi cây nến thứ hai này nó càng dài thì nó báo hiệu là thị trường càng có cái lực đảo chiều mạnh. Yếu tố thứ ba đó là nó xuất hiện tại vùng hỗ trợ kháng cự quan trọng. Hay nói cách khác là nó có những cái yếu tố hỗ trợ, những cái yếu tố tạo nên một cái vùng hợp lưu tốt. Yếu tố thứ 4 đó là có sự xác nhận từ nến tiếp theo hoặc là khối lượng giao dịch. Khi quan sát về cái mô hình engulfing này thì các bạn có thể tham khảo thêm một cái chỉ báo nữa, đó là chỉ báo volume. Hoặc là các bạn tìm hiểu thêm một số những cái cây nến tiếp theo đó của cái mô hình này. Ở trên màn hình thì các bạn có thể thấy cái tình huống này. Khi mà nó có một cái mô hình nến engulfing với cái cây nến thứ hai rất là mạnh, nó gấp 4-5 lần so với cái cây nến đỏ trước đó này. Đấy, thì cho thấy cái vị trí này nó có một cái lực mua rất là tốt. Và ở đây mặc dù là sau đó thị trường nó có quay trở lại, nó test cái vùng này. Nhưng mà khi mà nó test vào đây rồi thì nó lại bị đẩy lên. Và nếu như các bạn thực hiện những cái lệnh giao dịch tại những cái vị trí như thế này thì chắc chắn là chúng ta đã có thể có những cái lợi nhuận tốt rồi. Khi các bạn quan sát đánh giá mô hình thấy rằng nó hội tụ đầy đủ 4 cái yếu tố như thế này thì chúng ta sẽ có được một cái mô hình nến engulfing với cái độ tin cậy cao. Tất nhiên nó không phải là 100% nhưng mà cái tỷ lệ nó khá là cao, giúp cho chúng ta có được những cái xác suất để giao dịch tốt. Mặc dù mô hình nến engulfing này rất mạnh nhưng mà nhiều trader lại thua lỗ vì dùng sai cách. Dưới đây là một số những cái lỗi phổ biến mà các bạn nên tránh. Thứ nhất là giao dịch engulfing giữa vùng sideways, tín hiệu nhiễu, đảo chiều yếu. Khi thị trường không có một cái xu hướng rõ ràng thì các cái lệnh giao dịch các bạn cần rất là cẩn thận.
Quá trình giao dịch ấy thì các bạn cần phải có chiến lược để giao dịch ở những cái vùng giá khác nhau. Khi mà giá nó sideways thì các bạn giao dịch theo một kiểu khác. Thế còn khi mà giá nó bước vào một cái xu hướng xác định rồi thì các bạn lại giao dịch theo một kiểu khác. Và thông thường ấy thì cái mô hình nến engulfing này nó sẽ có hiệu quả hơn khi mà thị trường có một cái xu hướng rõ ràng. Sai lầm thứ hai đó là không đợi nến đóng, vào lệnh sớm dễ bị nuốt lại. Đấy, ví dụ có nhiều bạn nhé, khi mà các bạn ấy thấy một cái mô hình nến ở trước đó nó giảm như thế này, đấy, nến sau đó thì nó tăng lên, nhưng mà tăng lên như thế này ấy, các bạn lại không đợi cái cây nến này nó đóng cửa. Đấy, và các bạn thấy nó tăng lên ở vị trí phía trên này, đấy, các bạn thực hiện một cái lệnh mua luôn. Nhưng sau đó có rất là nhiều những cái tình huống giá nó lại đi giật ngược trở lại. Và khi mà nó giật ngược trở lại như thế, nó đóng cửa lại ở phía dưới này, đấy, tức là nó không hình thành một cái mô hình nến engulfing. Đó, và cái lỗi ở đây đó là các bạn giao dịch quá sớm. Khi cái mô hình nó chưa thực sự xác nhận mà các bạn giao dịch như thế thì rất là nguy hiểm. Sai lầm thứ ba đó là đặt stop loss quá sát, bị quét trước khi giá chạy theo đúng xu hướng. Đây là ví dụ cái tình huống này. Đấy, khi các bạn giao dịch với cái mô hình nến engulfing đây ạ, thế thì trường hợp các bạn đặt stop loss quá sát, ví dụ các bạn đặt ngay ở vị trí này, không đặt ở phía dưới này. Đấy, thì khi mà giá nó quay lại như thế này ấy, thì các bạn sẽ bị hit stop loss, đúng không ạ? Trong trường hợp các bạn đặt stop loss đúng ấy, thì cái vị trí của nó sẽ phải ở phía dưới này các ạ. Và khi các bạn đặt stop loss ở phía dưới này, thì trong cái tình huống đây, các bạn thấy giá nó đi xuống này, nó đi xuống thì nó chạm cái vùng này thôi, chưa chạm đến cái vùng phía dưới nhé, thì nó đã đi lên rồi. Đấy, và cuối cùng chúng ta sẽ vẫn có được một cái lệnh có lời. Sai lầm thứ tư đó là giao dịch ngược xu hướng chính của khung thời gian lớn. Lấy ví dụ cái thị trường như thế này, đây chúng ta có một cái tình huống ở cái vị trí đây ạ. Đấy, hoặc là cái vị trí này đi. Đó, thì trong những cái tình huống như thế này, các bạn thấy là nó có cái mô hình nến engulfing giảm, đúng không ạ? Đấy, cây nến sau nó đẩy giá đi xuống này. Tuy nhiên các bạn thấy khung thời gian lớn ấy thì thị trường nó vẫn đang trong một cái xu hướng tăng rất là đẹp. Đấy, và đặc biệt ở cái vị trí này đi thì giá nó đang sideways, đúng không ạ? Và nó đã chạm vào cái khu vực phía trên khá là nhiều lần rồi. Đây, nó chạm ở đây rồi nó đi xuống một chút, chạm đây nó đi xuống một chút. Đấy. Thế thì cái khả năng cao là giá nó sẽ còn có thể đi lên. Đấy. Nếu như các bạn giao dịch ở những cái vị trí như thế này thì cái xác suất thua lỗ nó sẽ cao hơn rất là nhiều so với việc các bạn giao dịch những cái mô hình thuận theo xu hướng, ví dụ như là cái vị trí này. Đó, thì các bạn có thể thấy cái mô hình nến engulfing này nó là một cái tín hiệu rất là mạnh. Tuy nhiên khi mà giao dịch với nó, chúng ta vẫn hoàn toàn có thể bị thua lỗ. Và để giúp cho các bạn ghi nhớ tốt hơn thì tôi tóm lược lại 3 cái điểm để các bạn lưu tâm như thế này. Thứ nhất đó là chúng ta giao dịch với mô hình nến engulfing khi nó xuất hiện ở vùng cản quan trọng. Thứ hai đó là có thân nến lớn, đóng cửa dứt khoát. Và cuối cùng đó là hãy đợi nó xác nhận bởi cấu trúc thị trường. Hãy để cái mô hình nến nó thực sự hình thành, chứ chúng ta không vội vàng đoán nhận rằng nó sẽ là cái mô hình này hay là nó sẽ là một cái mô hình kia. Quá trình giao dịch, các bạn hãy luyện tập nhận diện mô hình này trên nhiều cặp tiền và nhiều khung thời gian khác nhau để hiểu được sức mạnh thật sự của nó. Lưu ý thêm là nó sẽ có hiệu quả hơn ở những cái khung thời gian lớn nhé. Và từ đây cũng là toàn bộ những cái thông tin liên quan đến mô hình nến engulfing mà tôi muốn giới thiệu đến các bạn. Nếu các bạn thấy video này hữu ích, hãy like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo. Chúng tôi sẽ cập nhật những cái thông tin mới nhất liên quan đến lĩnh vực Forex ở những video tiếp theo. Xin chào các bạn.